Hello, hôm nay mình sẽ giới thiệu chiếc xe Cayenne này. Wow, mình sẽ mở hộp xe kém nha. Đây, wow, xe Porsche nha. Yeah, ok. Wow, beautiful. Yeah. Porsche này mở được nha các bạn. Run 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 run. Xe này có thể chạy các bạn này. Wow, yeah. Yeah. Wow. Come on. Okay. Bye bye. Bye bye.